Tái ngộ trong cuộc hội đàm thứ 3 ở Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đã nhấn mạnh sự coi trọng của mỗi nước đối với quan hệ song phương. Hai bên cũng nhất trí cùng xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược. Cụ thể ra sao? Các bạn cùng theo dõi tiếp video này nhé. Trưa 12 tháng 12, rất nhiều người dân Việt Nam và Trung Quốc đã đứng bên đường phố Hà Nội vẫy quốc kỳ hai nước, nhiệt liệt chào mừng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Đảng Nhà nước Trung Quốc thăm Việt Nam. Ngay trong chiều ngày 12 tháng 12, tại Phủ Chủ tịch, lễ đón cấp nhà nước Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đã diễn ra trọng thể dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Hai nhà lãnh đạo tràn trở, tay bắt mặt mừng, trò chuyện khi tái ngộ. Trong tiếng quốc thiều của hai nước, 21 loạt đại bác rền vang chào mừng nhà lãnh đạo Trung Quốc đến thăm Việt Nam. Tại cuộc hội đàm với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, chuyến thăm Việt Nam lần thứ 3 của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình đã thể hiện tình cảm đặc biệt của ông đối với truyền thống hữu nghị, tầm vóc quan hệ song phương hiện nay cũng như triển vọng tốt đẹp trong thời gian tới của quan hệ hai nước. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng chuyến thăm là một dấu mốc lịch sử mới, đưa quan hệ giữa hai đảng hai nước lên tầm cao mới, đáp ứng nguyện vọng và lợi ích chung của nhân dân hai nước vì hòa bình, hợp tác và phát triển của khu vực và thế giới. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định đường lối đối ngoại của Đảng, Nhà nước Việt Nam, khẳng định Việt Nam coi phát triển quan hệ đối với Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu và là sự lựa chọn chiến lược. Việt Nam ủng hộ nước Trung Quốc xã hội chủ nghĩa phát triển lớn mạnh, đóng góp ngày càng quan trọng hơn vào sự nghiệp hòa bình và tiến bộ của nhân loại. Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình bày tỏ vui mừng thăm lại Việt Nam. Xúc động được gặp lại Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, ông khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc coi trọng cao độ quan hệ với Việt Nam, coi Việt Nam là phương hướng ưu tiên trong chính sách ngoại giao láng giềng. Ông Tập cũng cho biết Trung Quốc kiên định ủng hộ sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội của Việt Nam, ủng hộ Việt Nam phát triển phồn vinh, nhân dân hạnh phúc, trọng cao độ quan hệ giữa hai đảng, hai nước với những thành tựu của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện trong 15 năm qua và trước những yêu cầu mới, hai bên nhất trí xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược, nỗ lực vì hạnh phúc của nhân dân hai nước, vì hòa bình và tiến bộ của nhân loại, phù hợp với hiến chương Liên Hiệp Quốc và luật pháp quốc tế trên nguyên tắc tôn trọng lẫn nhau, hợp tác bình đẳng cùng có lợi, tôn trọng độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau, kiên trì giải quyết bất đồng thông qua biện pháp hòa bình. Cũng tại hội đàm, hai bên nhất trí tăng cường hợp tác quốc phòng an ninh thực chất hơn, trở thành một trong những trụ cột của quan hệ song phương, đồng thời đẩy mạnh hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư bền vững và sâu sắc hơn. Việt Nam và Trung Quốc sẽ tăng cường giáo dục về quan hệ truyền thống, quan hệ hai đảng, hai nước, tăng cường phối hợp đa phương chặt chẽ hơn vì lợi ích của hai nước và đóng góp tích cực vào lợi ích chung của cộng đồng quốc tế. Về vấn đề trên biển, hai nhà lãnh đạo đã đi sâu trao đổi ý kiến chân thành, thẳng thắn, nhấn mạnh cần kiểm soát tốt hơn và tích cực giải quyết bất đồng trên biển, duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông và khu vực. Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình nhất trí với ý kiến của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về việc hai bên cùng chỉ đạo, quán triệt sâu rộng trong toàn đảng, toàn dân, toàn quân của hai nước, tinh thần cao hơn, quyết tâm lớn hơn để thúc đẩy quan hệ Việt-Trung phát triển vững chắc, ổn định, bền vững lâu dài và hiệu quả hơn nữa trên tầm cao mới của quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sau đó trân trọng mời và cùng Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình dự tiệc trà tối cùng ngày. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và phu nhân đã tổ chức chiêu đãi trọng thể chào mừng Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân thăm cấp nhà nước tới Việt Nam. Với tuổi trẻ về mối quan hệ giữa hai nhà lãnh đạo, giáo sư Triệu Vệ Hoa, Đại học Phục Đáng Trung Quốc cho biết với tư cách là nhà lãnh đạo hàng đầu của Trung Quốc và Việt Nam, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã luôn nhìn quan hệ hai nước Trung Quốc Việt Nam từ góc độ chiến lược, củng cố và duy trì tình hữu nghị truyền thống giữa Trung Quốc và Việt Nam, đồng thời thúc đẩy sự phát triển của quan hệ song phương. Theo ông Triệu Vệ Hoa, nhờ sự đồng thuận và quan hệ cá nhân tốt đẹp giữa hai nhà lãnh đạo, sự tin cậy lẫn nhau về chính trị giữa Trung Quốc và Việt Nam không ngừng được nâng cao trong những năm gần đây. Hợp tác, trao đổi kinh tế, thương mại không ngừng được đi sâu và quan hệ giữa hai nước không ngừng phát triển lên tầm cao mới. Trong ngày 12 tháng 12, bà Ngô Thị Mận, phu nhân Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và giáo sư Bành Lệ Viên, phu nhân Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đã đến thăm Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam. Tại đây, hai phu nhân đã tham quan phòng trưng bày, nghe giới thiệu về các tài liệu, hiện vật tại bảo tàng nhằm tôn vinh nét đẹp của người phụ nữ Việt Nam, đồng thời phản ánh sự phát triển, thay đổi về vai trò, vị thế và đời sống của người phụ nữ trong xã hội thời gian qua. Nhân đây, giáo sư Bành Lệ Viên chân thành cảm ơn phu nhân, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã cùng thăm bảo tàng, giúp bà hiểu hơn về sự cần cù, dũng cảm của người phụ nữ Việt Nam.
bà Bành Lệ Viên, đại sứ thiện chí Tổ chức Y tế Thế giới về phòng chống bệnh lao và HIV/AIDS, đại sứ đặc biệt của UNESCO về giáo dục phụ nữ và trẻ em gái, đã lắng nghe các chia sẻ trong cuộc gặp gỡ và giao lưu với các gương điển hình về giáo dục và các trẻ em gái trong mục tiêu thúc đẩy giáo dục. Bà bày tỏ sự ấn tượng trước tấm gương phụ nữ Việt Nam và đánh giá cao vai trò của giáo dục trong thay đổi số phận của nhiều phụ nữ và trẻ em gái có hoàn cảnh khó khăn. Trong không khí gần gũi và chân tình, bà Ngô Thị Mận và giáo sư Bành Lệ Viên cùng thưởng trà, xem trình diễn áo dài và biểu diễn nhạc cụ dân tộc Việt Nam. Chuyến thăm của các phu nhân đã để lại nhiều ấn tượng sâu sắc, là nguồn động viên quý báu, tăng cường tình hữu nghị và sự kết nối, giao lưu giữa phụ nữ và nhân dân hai nước. Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hùng Ba cho biết, trong chuyến thăm Việt Nam lần này của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình, lãnh đạo hai nước sẽ đưa ra những định hướng mới cho quan hệ hai bên, được gói gọn trong 4 cụm từ: định vị mới, phương hướng mới, triển vọng mới và động lực mới. Cụ thể ra sao? Các bạn cùng theo dõi tiếp video này nhé! Trong cuộc trả lời phỏng vấn vào ngày 10 tháng 12, nhân chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình, đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hùng Ba cho biết, mối quan hệ hai đảng, hai nước Việt Nam Trung Quốc hết sức đặc biệt và có thể nói là hiếm thấy trên thế giới. Hai nước đều là nước xã hội chủ nghĩa do Đảng Cộng sản lãnh đạo, hai nước núi sông liền một dải, là láng giềng hữu nghị, đại sứ Hùng Ba nhấn mạnh. Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam cho rằng, những năm gần đây, dưới sự lãnh đạo chiến lược của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình và Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước không ngừng đạt được tiến triển mới. Ông Hùng Ba cũng nhắc lại những thành tựu mà hai nước đạt được sau chuyến thăm thành công và mang tính lịch sử của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến Trung Quốc vào tháng 10 2022. Thông qua tiếp xúc và trao đổi giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước đã đi sâu trao đổi ý kiến về những nội dung quan trọng, học hỏi, tham vấn lẫn nhau về kinh nghiệm xây dựng đảng và quản lý nhà nước. Đại sứ Trung Quốc cho biết, về ý nghĩa chuyến thăm sắp tới của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình, đại sứ Hùng Ba cho rằng chuyến thăm lần này có ý nghĩa lịch sử nhằm đáp lại chuyến thăm Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào năm 2022. Đồng thời, trên nền tảng hai nước kỷ niệm 15 năm thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, lãnh đạo hai nước có thể định vị mới, xác định phương hướng mới cho sự phát triển quan hệ hai nước, mở ra viễn cảnh mới cho sự hợp tác trên các lĩnh vực và tiếp thêm động lực mới cho sự phát triển của quan hệ hai đảng, hai nước. Theo đại sứ Trung Quốc, tinh thần này được gói gọn trong 4 cụm từ: tình hình mới, phương hướng mới, triển vọng mới, động lực mới. Đại sứ Hùng Ba cảm động chia sẻ câu chuyện từng được nghe Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nói rằng, mỗi lần trao đổi, nói chuyện với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình thì càng nói, hai người càng thấy hợp nhau, càng thấy hai bên có nhiều nội dung có thể trao đổi với nhau. Đây là sự kiện mà hai Tổng Bí thư đều rất mong chờ, vì hai người đều rất nhớ nhau và mong được gặp nhau. Ông Hùng Ba nói và chia sẻ tình hữu nghị giữa hai nhà lãnh đạo cũng là tài sản chung quý báu của hai nước. Do đó hai bên đều rất mong chờ chuyến thăm lần này. Khi nhắc đến ấn tượng sâu sắc nhất, đại sứ Hùng Ba nhớ lại chuyến đi cùng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến cửa khẩu hữu nghị quan giữa Việt Nam và Trung Quốc hồi tháng 8 vừa qua. Đại sứ kể trong chuyến đi đó, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã trồng cây hữu nghị và nhắc lại lịch sử tên gọi của cửa khẩu này. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có nhắc nhiều lần là chỉ có nơi này có đặt tên là cửa khẩu hữu nghị quan, là việc có 102 trên thế giới. Mối tình hữu nghị truyền thống vừa là đồng chí, vừa là anh em giữa Trung Quốc và Việt Nam cũng là 102 trên thế giới, không gì có thể so sánh được, đại sứ Hùng Ba chia sẻ. Đại sứ Trung Quốc cho rằng là chuyến thăm lần này của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình chắc chắn sẽ tràn đầy hữu nghị và sẽ có thành quả hết sức phong phú.